Hello, xin chào tất cả mọi người đã quay trở lại với kênh ngành may mặc của mình nha. Thì cái video này mình sẽ không hướng dẫn anh chị em chỉnh sửa máy may nữa, mà cái video này mình sẽ hướng dẫn anh chị em cách để mình sửa quần jean nha. Thì ở video này mình sẽ hướng dẫn anh chị em cách để mình bóp cái lưng quần jean mình nó nhỏ lại. Khi mà cái lưng quần jean mình nó bị rộng quá thì mình sẽ hướng dẫn chi tiết cho tất cả anh chị em cái cách mà để anh chị em bóp cái lưng quần jean này, bóp cái lưng quần này nó nhỏ lại ha. Thì bây giờ mình sẽ bắt đầu vào video để hướng dẫn tất cả anh chị em. Ok, thì đầu tiên để bóp được cái quần jean này cho nó nhỏ lại thì mình sẽ bóp hai điểm nha. Thứ nhất là mình sẽ bóp hai cái điểm hai bên sườn của quần nè. Thì bây giờ mình sẽ tháo cái lưng quần jean này ra và mình sẽ tháo hai cái đường chỉ sườn hai bên ha anh chị em. Thì mình sẽ bóp hai cái bên sườn của cái quần này. Thì bây giờ mình sẽ tháo cái quần này ra cho anh chị em xem. Thì cái điểm mình cần tháo là mình chỉ cần rọc ở đây nè, một cái nè anh chị em. Ở ngay trước cái điểm sườn này một cái lỗ nhỏ, và bên đây cũng vậy, và mình cũng rạch ở trước cái điểm sườn bên đây một cái rạch nhỏ. Thì cái đường chỉ này là cái đường chỉ móc xích ha anh chị em ha. Thì anh chị em chỉ cần bóc cái đường chỉ phía sau này nè. Thì bây giờ mình đã rọc ở đây một lỗ rồi nè. Thì bây giờ mình chỉ cần bóc chỉ ra rồi anh chị em kéo, cần bóc và anh chị em kéo cái cọng chỉ này ra thì nó sẽ tuôn chỉ ra hết từ bên cái sườn quần bên đây, và nó tuôn qua tới cái sườn quần bên đây. Thì bây giờ mình sẽ kéo cho anh chị em xem ha. Cái chỉ này là chỉ móc xích, mình chỉ cần rọc nhẹ và mình kéo nó ngược trở về thì bây giờ chỉ nó bung ra nè, mình không cần tháo gì cả ha. Đấy, thì bây giờ mình kéo tới cái đoạn bên sườn bên đây là tự nhiên chỉ nó đã bị đứt rồi. Thì hồi nãy mình đã cắt ngay cái khúc này rồi, thì bây giờ kéo tới khúc này là nó sẽ đứt thôi đó. Thấy không? Mình không cần tháo gì cực khổ hết, bây giờ mình chỉ tiếp tục là mình sẽ nhặt chỉ ở phía trên cho nó sạch sẽ. Thì cái chỉ này chỉ móc xích nó rất là dễ tháo ha anh chị em ha. Đó, mình chỉ cần mình cầm mình kéo ra. Thì như vậy mình đã tháo xong cái lưng quần này nè. Rồi thì bây giờ mình chỉ cần tháo mấy con đĩa này, bốn con đĩa này, 4 cái con đĩa này, và mình tháo cái mác quần ra luôn ha. Rồi bây giờ mình sẽ mình tháo ở 4 con đĩa, một bên thôi, mình tháo một bên phía bên trên thôi, còn phía bên dưới mình giữ lại ha, mình không cần tháo phía bên dưới. Rồi mình dùng dao lam mình rạch nè anh chị em, rạch cẩn thận chừng rách quần nha. Rồi đó, bên đây cũng vậy, chỉ cần tháo 4 con đĩa này ra và mình sẽ tiến hành bóp hai cái bên sườn vô cho cái lưng quần mình nó nhỏ lại nha. Rồi thì tiếp theo mình sẽ tháo cái mặt này ra luôn. Đấy, mình chỉ cần rọc là nó ra nè, không? Đấy, mình tháo cái mặt này ra luôn đi. Rồi ok, thì bây giờ mình đã tháo cái lưng quần ra xong rồi nè, từ bên sườn bên đây qua tới bên sườn bên đây ha. Rồi thì tiếp theo là mình sẽ lật vào trong và mình sẽ tháo hai cái đường chỉ nhiễu này, nhiễu đường sườn này xuống nè, mình tháo xuống hết luôn, xuống tới con đĩa này luôn ha. Rồi mình tháo từ trên xuống phía dưới luôn. Thì rọc cái này anh chị em rọc cẩn thận nha, để nó rách quần nha. Cái đường nhiễu này rất là khó để mình tháo. Nếu mà khó quá thì anh chị em tháo bên ngoài nè, anh chị em lấy kéo anh chị em khưỡi chỉ lên ha. Mình muốn cho nó nhanh thì mình rọc ở phía bên trong thì nó nhanh hơn. Rồi thì bây giờ mình đã tháo xong một bên này nè, mình sẽ nhặt chỉ sạch sẽ nha, mình lụm chỉ sạch sẽ ở cái phần bên đây cho nó sạch sẽ luôn. Cái sườn quần nha, mình tháo cái đường nhiễu cái sườn quần này ra và mình nhặt chỉ sạch sẽ luôn. Rồi tháo con bọ này ra luôn nha. Rồi thì bây giờ mình đã tháo chỉ cái lưng và tháo chỉ hai cái đường chỉ nhiễu bên sườn nè, bên đây và bên đây mình cũng đã tháo ra xong nè mọi người. Thì tiếp tục mình sẽ xử lý hai cái nút này, hai cái nút quần jean nè, hai cái nút nè, mình sẽ bấm bỏ nó đi để khi mình bóp cái sườn á, mình bóp nó vào nó sẽ không có cấn vào cái nút này ha anh chị em ha. Thì bây giờ mình sẽ xử lý hai cái nút này bằng cách là mình sẽ dùng cây kìm để mình bấm bỏ cái nút này đi, hai cái nút này đi. Thì mình sẽ lật bên trong ra, hoặc anh chị em bấm bên ngoài cũng được nữa.
Đấy, mình bấm vậy là nó ra rồi. Đó, thì mình bấm vậy ra rồi mình lấy cái đuôi nút ra nữa là ok. Bỏ cái nút này luôn nha mọi người ha, mình không cần xài cái nút này. Cái nút này chỉ để trang trí thôi chứ. Rồi đó, thì bây giờ là cái nút mình là mình bỏ luôn nha. Để mình bóp cái quần vô thì mình phải bắt buộc mình phải bỏ cái nút đó. Tiếp theo cái nút bên đây cũng vậy luôn, mình sẽ bấm bỏ luôn. Rồi mọi người dùng cái kìm bấm nè, thấy không? Thì bây giờ mình bấm bay cái nút ra, mình chỉ cần lấy cái cốt ở phía sau ra nữa là ok. Rồi thì bây giờ mình đã tháo cái lưng cũng như là tháo hai cái đường chỉ sườn và mình đã bấm hai cái nút bên đây xong rồi. Thì bây giờ mình sẽ tiến hành bóp hai cái sườn này nha. Thì mình bóp lưng là mình bóp cái lưng nó nhỏ lại, mình bóp bên hai cái sườn này nó mới đẹp nha anh chị em ha. Thì bây giờ mình sẽ lộn ngược cái quần lại, lộn ngược cái quần ra. Rồi thì bây giờ mình đã lộn trái cái quần ra rồi nè. Thì bây giờ mình sẽ tiến hành, mình sẽ bóp hai cái bên sườn. Thì bóp hai cái bên sườn này á, thì bây giờ mình ví dụ như bây giờ mình cần bóp cái quần này bóp vào 4 phân, bóp cái lưng này vào 4 phân. Thì bây giờ mình sẽ bóp mỗi bên là mình sẽ bóp 2 phân, đúng không anh chị em ha? Mỗi bên mình sẽ bóp 2 phân là 4 phân. Thì bây giờ mình cái quần mình nó gấp lại như vậy thì cái đường sườn mình nó sẽ gấp lại như vậy. Thì bây giờ mình chỉ cần kẻ 1 phân đi dài xuống, là khi mình kẻ 1 phân á thì có nghĩa gấp đôi lại nên là nó sẽ thành là 2 phân. Có nghĩa là từ cái đường chỉ cũ nè, cái đường chỉ sườn cũ mình kẻ vào cách vào 1 phân nha anh chị em ha. Thì mình kẻ xéo đi xuống tới cái ngay cái con đĩa nè, ngay cái con đĩa nè nãy mình tháo nè là ok. Mình kẻ xuống từ 1 phân anh chị em kẻ dài xuống và nó đi xéo vào cái sườn quần của mình. Bây giờ mình sẽ dùng cái bút lông, tại mình không có phấn thì mình dùng bút lông nha. Thì bây giờ mình sẽ làm cho anh chị em xem ha. Thì bây giờ mình sẽ lấy dấu trước, có nghĩa là từ cái lưng quần này mình muốn nó bóp vào 2 phân. Thì bây giờ mình chỉ cần làm 1 phân thôi. Mình kẻ từ cái đường chỉ cũ, mình lấy dấu vào 1 phân. Đây, 1 phân là nó nằm đây. Bây giờ mình sẽ kẻ để mình mai cho nó chuẩn nha. Mình không có cái phấn á, mình dùng cái bút lông mình kẻ sơ thôi. Đó, có nghĩa là như vậy. Anh chị em chạy cái này mình kẻ nó cái quần nó hơi bị lặn qua bên đây, mình kẻ nó hơi bị sai, không sao hết. Rồi cái sườn bên đây cũng vậy, mình sẽ từ cái đường chỉ sườn cũ mình kẻ, mình làm dấu ra 1 phân. Thì 1 phân có nghĩa là nó ra 2 phân. Thì đó anh chị em lấy thước anh chị em kẻ. Thì mình làm quen là mình không cần kẻ luôn. Đó, mình chỉ cần vẽ sơ thôi, mình không có phấn nha. Đó, mình kẻ cho nó đi xéo xuống nha, xéo xuống cái sườn như thế này ha. Rồi bây giờ mình sẽ mai bóp vào. Ok, thì bây giờ mình sẽ tiến hành để mình bóp hai cái sườn quần này nha mọi người. Rồi mình lại mối là cho nó chắc chắn luôn. Đó, thì có nghĩa là bây giờ mình sẽ chạy nó lài vào, nó lài vào bên cái sườn cũ nè. Mình chạy xuống cái điểm mà ngay cái chỗ mà hồi nãy mình tháo con đĩa đó, mình chạy lài nó xuống, chạy nó lài vào trong. Hồi nãy mình kẻ nó không có được ngay á, nên bây giờ mình sẽ chạy cho nó chạy lại. Rồi. Đó anh chị em cứ chạy nó lài vào cái đường xuống cái đường sườn nè. Anh chị em lài nó vào sau trong cái đường chỉ mà cái đường chỉ cũ á, cái đường chỉ sườn cũ á, mình chạy nó lài từ từ vào bên trong là ok. Đó. Rồi. Thì bây giờ là cái đường tiếp theo là cái đường sườn kế bên cũng như vậy, mình sẽ chạy ngược cái đường sườn này, mình sẽ chạy ngược từ dưới lên. Mỗi bên mình sẽ bóp 1 phân. Thì có nghĩa là tổng cái lưng của mình là sẽ là bóp 4 phân nha mọi người. Thì tiếp theo là mình sẽ nhiễu lại cái đường sườn, mình nhiễu lại cái đường sườn. Thì cái đoạn dư này nè, anh chị em có thể dùng kéo mình gọt đi, mình bỏ đi rồi mình dắt sổ lại nha ha.
Còn cái này mình chỉ làm hướng dẫn thôi, mình không có cần làm, mà mình không có cần gọt thì mình chỉ hướng dẫn cho anh chị em cái phần dư sườn anh chị em có thể gọt sát vào và mình sẽ dắt sổ đi nha. Rồi bây giờ mình không có cần gọt đó, mình dắt sổ đi luôn. Mình sẽ nhiễu, có nghĩa là mình sẽ nhiễu cái đường sườn lên cái đường sườn của nó để cho nó chắc lại, nó không có bị bung ra nha anh chị em ha. Rồi. Nhiễu lại cái đường sườn thì mà cái đường sườn mình lật là về phía bên sau nha, phía thân sau. Rồi mình chỉ cần chạy xuống, nó xuống tới cái gần cái túi là được nè mọi người, gần cái túi thôi. Đó, cái đường sườn này mình chạy cho nó ngang qua cái túi, ngang cái tường túi là mình lại mối là được. Mình lại mối 2-3 cái rồi cho nó chắc cú là xong. Rồi thì bây giờ là cái đường sườn mình đã nhiễu xong rồi nè, thì bây giờ mình sẽ nhiễu bên tiếp theo, nhiễu cái đường sườn luôn, nhiễu cái đường sườn nó như vậy. Đó, bây giờ mình sẽ nhiễu nó xuống, nhiễu trả lại cái đường sườn như cũ cho nó. Rồi thì đây nè, cái đường chỉ hồi nãy cũ nè các mọi người, ngay con đĩa cũ nè ha, nó có cái đường chỉ cũ nè, mình chạy lại ngay cái chỗ cũ là được, và mình lại mối. Rồi mối rồi, như vậy là xong. Bây giờ mình đã nhiễu sườn xong thì bây giờ mình chỉ cần ráp cái lưng nữa là ok. Ok thì bây giờ mình đã vừa bóp hai cái sườn xong rồi ha, thì bây giờ mình sẽ tiến hành để mình cắt cái cạp quần ở phía trên này. Tại vì ở phía dưới này mình bóp rồi thì cái lưng quần này mình cũng sẽ phải bóp vào, mình sẽ gọt, mình bỏ nó đi để cho nó vừa vào, khi mình tra vào cái lưng thì nó vừa. Ok thì bây giờ mình sẽ tách cái cạp quần mình ra như thế này ha. Mình tách nó ra làm đôi và mình bạch ở phía trong nó ra như thế này và mình gấp nó lại. Thì bây giờ mình sẽ làm dấu và mình mai một cái đoạn đường thẳng từ trên xuống là 2 phân nha. Thì cái quần mình bóp vào là 4 phân thì mình gấp đôi lại, thì bây giờ là mình sẽ mai từ cái đoạn ở phía trên xuống thẳng dưới là 2 phân. Và mình sẽ cắt bỏ cái phần dư thừa nha mọi người. Rồi thì tiếp theo ở cái phần cạp kế bên thì mình cũng làm y chang như vậy, mình làm dấu 2 phân. Thì mình sẽ mai từ trên xuống để mình cắt bỏ cái phần dư thừa. Rồi. Thì bây giờ là mình sẽ dùng kéo nha mọi người, mình gọt bỏ cái phần dư thừa. Có nghĩa là cái cạp quần mình nó dư, bóp lại thì nó sẽ dư cái cạp quần này, mình sẽ cắt để mình tra vào cho nó trùng với cái lưng quần ở phía dưới nha mọi người. Bây giờ mình sẽ gọt bỏ cái phần dư thừa này đi. Hai bên luôn, bên nào cũng như vậy, mình sẽ cắt bỏ và mình bỏ cái phần dư thừa đi. Rồi như vậy là đã xong, mình chỉ cần gấp lại bình thường và mình tra vào nữa là ok nha mọi người. Đó, bây giờ mình sẽ gấp lại và mình tra lại bình thường. Hồi nãy mình tháo ra. Ok thì cuối cùng là mình sẽ tra cái lưng vào nha mọi người. Thì mình bỏ cái lưng quần vào cái cạp quần vào vị trí cũ và mình sẽ tra lại như thường là xong.
Ok, thì bây giờ là mình sẽ tra mấy cái con đĩa quần nữa vào là ok. Và mình sẽ gắn cái mạc vào nữa là ok nha mọi người. Mình gắn cái mạc để mình che lấp lại cái đường mà hồi nãy mình cắt á, cái đường cạp quần hồi nãy mình cắt để nó che đi, không còn thấy nữa là ok. Thì bây giờ mình sẽ gắn cái mạc để mình che cái đường nối chỉ hồi nãy là xong nha mọi người. Ok, thì bây giờ mình đã hoàn thành xong cái việc bóp lưng quần rồi nè. Thì bây giờ mình sẽ cho mọi người xem cái thành phẩm của mình nha. Thì bây giờ là đây là cái đường sườn quần nè. Đó, mọi người thấy nó rất là êm và rất là đẹp luôn ha. Cái sườn quần hai bên sườn rất là đẹp. Rồi thì vừa rồi mình đã hướng dẫn anh chị em cách để mình bóp lưng quần ha. Thì đây là cái quần mình mới vừa bóp xong nè, mới bóp cái lưng vào ha. Thì ở trong nhà nó hiện đang cho công nhân nó làm mà nên nó ồn lắm, nên mình phải ra ngoài đây để mình quay để mình kết thúc video ha. Thì đây nè, anh chị em nhìn nè, cái quần mình đã vừa lên bóp lưng xong. Anh chị em thấy không, ok không? Thì mình lâu rồi á, nói chung là nè, đây phía trước ha, mặt trước. Thì nói chung á là mình bỏ đó, mình không có làm sửa quần jean này là rất là lâu rồi, khoảng là mười mấy năm rồi, nên may nó còn hơi xấu một tí xíu nha mọi người. Chỉ với lại chỉ của mình cũng không có chỉ trùng màu nữa, không có tiệp màu nữa, nó không có đẹp ha. Nói chung là may như vậy cũng khá ổn nè. Và mình đã may cái mạc lên nè, thì cái mạc này nó sẽ giấu cái đường chỉ mà mình hồi nãy mình nói đó, anh em không có thấy cái đường nối chỉ quần nữa. Rồi thì anh chị em có những câu hỏi hoặc những cái thắc mắc nào thì hãy comment ở phía dưới video nha. Thì bây giờ mình xin kết thúc video ở đây. Bye bye, chúc anh chị em thành công. Hẹn gặp lại mọi người ở những video tiếp theo.